Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Nga tuyên bố thiết quân luật ở 4 vùng vừa sáp nhập từ Ukraine. Mỹ nói lệnh thiết quân luật của Nga là chiến thuật tuyệt vọng. Đáng chú ý, ông Putin công bố các biện pháp an ninh mới ở Nga trước hàng loạt động thái mà Moscow cho là cực đoan từ Ukraine. Các đợt tấn công vẫn diễn ra khốc liệt trên mặt trận. Ông Zelensky nói Nga phá hủy 3 cơ sở năng lượng của Ukraine trong 24 giờ. Đáng chú ý, Nga nói sẽ xem xét khả năng hợp tác với ông Guterres nếu Liên Hợp Quốc cử người kiểm tra UAV được cho là của Iran ở Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác, giữa hàng loạt lời kêu gọi từ chức, bà Liz Truss đáp trả, tôi là một chiến binh, không phải kẻ bỏ cuộc. EU đề xuất biện pháp mới để ổn định thị trường khí đốt châu Âu. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Mở đầu bản tin là những cập nhật mới nhất liên quan đến xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Thưa quý vị, Reuters đưa tin hôm 19 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ban hành lệnh thiết quân luật tại 4 khu vực của Ukraine mà Điện Kremlin đã sáp nhập hồi tháng trước. Tổng thống Putin đã ban hành thiết quân luật ở 4 khu vực của Ukraine mà Nga vừa sáp nhập, bao gồm cả Kherson, có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 10. Cộng hòa Nhân dân Donetsk, Cộng hòa Nhân dân Luhansk và các vùng Kherson, Zaporizhia đã thực thi thiết quân luật trước khi được sáp nhập vào Nga. Bây giờ chúng ta cần chính thức hóa quy chế này trong khuôn khổ luật pháp Nga. Vì vậy, tôi đã ký một sắc lệnh ban hành thiết quân luật đối với 4 thực thể này của Liên bang Nga, ông Putin phát biểu hôm 19 tháng 10. Được biết, sắc lệnh của Tổng thống Nga quy định các cơ quan thực thi pháp luật của nước này có 3 ngày để đệ trình các đề xuất cụ thể, tiến đến thành lập các lực lượng bảo vệ lãnh thổ trong các khu vực sáp nhập từ Ukraine. Theo Reuters, Ukraine đã gọi tuyên bố thiết quân luật của ông Putin là hành vi hợp pháp hóa việc giành lấy tài sản của người Ukraine. Theo Reuters, lệnh thiết quân luật được Nga đưa ra giữa bối cảnh một số cư dân của Kherson dùng thuyền rời khỏi khu vực, ra hàng loạt cảnh báo cho thấy Kherson sẽ trở thành trận địa khốc liệt trong tương lai gần. Vào hôm 19 tháng 10, nhiều người dân Kherson xếp hàng chờ đến lượt sơ tán. Truyền thông Nga đăng tải hình ảnh nhiều người mang theo hành lý và cả vật nuôi chuẩn bị rời khỏi thành phố. Đây được xem là nỗ lực di tản toàn bộ dân thường để Kherson trở thành một khu vực giao tranh. Các nhà chức trách do Nga bổ nhiệm ở Kherson cho biết họ có kế hoạch sơ tán tới 60.000 người trong vòng 6 ngày tới. Theo Sky News, Bộ Ngoại giao Mỹ đã gọi việc Nga tuyên bố thiết quân luật ở Ukraine là một chiến thuật cho thấy sự tuyệt vọng của Moscow. Trong cuộc họp báo hàng ngày, Phó phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel cho biết không có gì ngạc nhiên khi Nga sử dụng những chiến thuật có phần liều lĩnh để cố gắng thực thi quyền kiểm soát ở những khu vực mà nước này đã sáp nhập. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng tôi nghĩ ông Putin đang ở một vị thế cực kỳ khó khăn. Những gì tôi thấy là dường như công cụ duy nhất mà ông ấy có hiện tại là đe dọa để công dân Ukraine đầu hàng. Được biết, Thượng viện của Quốc hội Nga đã rất nhanh chóng tán thành quyết định của ông Putin về việc áp đặt thiết quân luật ở các vùng Donetsk, Kherson, Luhansk và Zaporizhia mà Nga đã sáp nhập. Bên cạnh lệnh thiết quân luật ở 4 khu vực vừa sáp nhập, trong cuộc họp với Hội đồng An ninh Quốc gia hôm 19 tháng 10, Tổng thống Vladimir Putin cũng đã đưa ra các biện pháp khẩn cấp để ứng phó với những gì mà Nga xác định là mối đe dọa liên tục từ Ukraine, theo RT cho biết. Ông nói rằng Ukraine đã phá hoại cơ sở hạ tầng quan trọng, nhắm mục tiêu vào cá nhân Nga. Nhà lãnh đạo cũng nói rằng các quan chức thực thi pháp luật của Nga đã ngăn chặn một số cuộc tấn công của Kiev vào các khu vực tập trung đông người, hệ thống vận tải và năng lượng, bao gồm một nhà máy điện hạt nhân. Bên cạnh lệnh thiết quân luật tại 4 khu vực vừa sáp nhập, ông chủ điện Kremlin cũng công bố các biện pháp an ninh mới ở Nga. Thứ nhất, Tổng thống đã ra lệnh áp dụng mức độ hành động trung bình ở một số khu vực miền Tây nước Nga, bao gồm thành phố Sevastopol, Krasnodar, Belgorod, Bryansk, Voronezh, Kursk, Rostov và cả bán đảo Crimea. Chế độ cảnh báo được áp đặt tại các khu vực trên, trao cho các quan chức quyền hạn bổ sung để đảm bảo an ninh và phản ứng nhanh chóng với trường hợp khẩn cấp. Trong khi đó, các khu vực khác của Nga cũng được đặt ở mức cảnh báo cơ bản hoặc nâng cao, tùy theo khoảng cách với Ukraine. Bên cạnh đó, ông Putin cũng thắt chặt khả năng phối hợp của chính phủ. Tổng thống đã chỉ thị cho chính phủ liên bang thành lập trung tâm điều phối đặc biệt các khía cạnh khác nhau liên quan đến cuộc xung đột với Ukraine, từ việc sửa chữa các hệ thống vũ khí cho quân đội đến điều trị cho người bị thương,
khắc phục thiệt hại sau cuộc tấn công. Ông Putin cũng ra lệnh cho các quan chức liên bang chịu trách nhiệm phối hợp với các chính quyền khu vực để thực hiện các nhiệm vụ theo quyền hạn mới của họ. Mặt khác, ông chủ điện Kremlin cũng yêu cầu Bộ Quốc phòng Nga đảm bảo những người đăng ký nghĩa vụ quân sự trong đợt động viên cục bộ phải được nhận lương đúng hạn, mức lương tối thiểu là 195.000 rúp, hơn 3.000 đô la Mỹ cho mỗi người. Trên mặt trận, các cuộc tấn công vẫn diễn ra vô cùng ác liệt. Theo Reuters, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết Nga đã phá hủy 3 cơ sở năng lượng của Ukraine trong 24 giờ qua. Thống đốc khu vực cho biết tên lửa Nga đã bắn trúng một nhà máy nhiệt điện ở thành phố Postin, miền Tây Ukraine vào hôm 19 tháng 10. Reuters cho biết trong tuần này, Nga đã tăng cường các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào các cơ sở hạ tầng điện và nước của Ukraine. Kiev và phương Tây đã gọi đây là chiến dịch đe dọa người dân khi mùa đông lạnh giá cận kề. Các quan chức chính phủ và nhà điều hành lưới điện ở Ukraine, Ukrenergo cho biết hôm 20 tháng 10, nguồn cung cấp điện sẽ bị hạn chế trên toàn quốc vì nếu không giảm tiêu thụ điện, tình trạng mất điện tạm thời sẽ xảy ra. Được biết, Tổng thống Zelensky đã thảo luận với các quan chức cấp cao về an ninh tại các nhà máy điện. Ở diễn biến khác đáng chú ý, theo Reuters, chia sẻ với báo giới hôm 19 tháng 10, Phó đại diện thường trực của phái đoàn Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky cho biết Moscow sẽ đánh giá lại nỗ lực hợp tác với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và các nhân viên của ông. Nếu ông Guterres cử các chuyên gia tới Ukraine để kiểm tra các máy bay không người lái bị bắn rơi mà Kiev và phương Tây cho rằng được sản xuất tại Iran. Tuy nhiên, vị đại sứ không nêu rõ quan hệ hợp tác sẽ bị ảnh hưởng như thế nào. Ông Polyansky tái khẳng định không có vụ chuyển giao vũ khí nào vi phạm nghị quyết 2231 và không có UAV nào được Iran cấp cho Nga để sử dụng trong xung đột ở Ukraine. Không nên đánh giá thành thấp ngành công nghiệp sản xuất máy bay không người lái của chúng tôi. Tôi muốn nói rằng chúng tôi biết rõ mình đang làm gì. Vị đại sứ nói tiếp, về vai trò của Ban Thư ký Liên Hợp Quốc, ban này không có nhiệm vụ điều tra bất cứ điều gì liên quan đến nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Họ chỉ có vai trò chuẩn bị phòng họp, lưu hành thông tin liên lạc như đã được ghi trong công hàm của Chủ tịch Hội đồng Bảo an 2016-44 ngày 16 tháng 1, 2016. Họ không phải là một ủy ban trừng phạt hay là một hội đồng chuyên gia. Và hiện tại, họ đang hành động một cách tiên vị theo chỉ đạo của phương Tây và tham gia vào các cuộc điều tra bất hợp pháp ở các nước thứ ba, dù không có nhiệm vụ và chuyên môn để làm như vậy. Ngoài ra, ông Polyansky cũng nói với các phóng viên rằng ông không lạc quan về khả năng gia hạn thỏa thuận nối lại hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của Ukraine ở Biển Đen, mà Liên Hợp Quốc làm trung gian. Hiện Liên Hợp Quốc chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến phát biểu của đại sứ Nga. Đáng chú ý, hôm 19 tháng 10, Israel đã đề nghị giúp Ukraine phát triển hệ thống cảnh báo không kích cho người dân. Theo Reuters, đây là dấu hiệu cho thấy sự chuyển biến trong chính sách không can thiệp quân sự của quốc gia Trung Đông này. Kế hoạch trên đã được Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz chia sẻ với các đại sứ EU tại Israel. Theo Israel, hệ thống cảnh báo không kích có thể giúp cứu được mạng sống của người dân. Trong khi đó, đại sứ Ukraine Yevgeny Kunichuk nói với Reuters rằng đề nghị cấp hệ thống nói trên Israel là không liên quan, trong khi Ukraine luôn bày tỏ mong muốn được tạo điều kiện để mua khẩn cấp các hệ thống đánh chặn tên lửa bao gồm Iron Beam, Barrett 8, Patriot, Iron Dome, David Sling và Arrow. Nói về vấn đề này, ông Gantz đã khẳng định Israel kiên quyết không cung cấp vũ khí cho Kiev. Được biết, bên cạnh hệ thống đánh chặn tên lửa được phát triển chủ yếu để ngăn chặn các cuộc tấn công của Iran hoặc các đồng minh trong khu vực, Israel còn có một mạng lưới radar báo động bằng còi hoặc phát cảnh báo qua điện thoại di động để kêu gọi người dân ẩn nấp khi có không kích. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 19 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin cùng người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã thống nhất thành lập một trung tâm khí đốt tự nhiên ở Thổ Nhĩ Kỳ, theo Reuters đưa tin. Phát biểu trước các thành viên đảng cầm quyền AK tại Quốc hội, ông Erdogan cho biết ông Putin đã nói rằng châu Âu có thể nhận được nguồn cung cấp khí đốt từ trung tâm ở Thổ Nhĩ Kỳ. Được biết, tuần trước, ông chủ điện Kremlin đã đề xuất Thổ Nhĩ Kỳ xây dựng cơ sở cung cấp khí đốt sau khi cả đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2 nối Nga và Đức đều bị hư hại vào tháng trước, khiến lượng lớn khí đốt bị rò rỉ ra biển. Hiện Nga và phương Tây đều đang điều tra nguyên nhân vụ việc và các nước cho là kết quả của một vụ phá hoại. Liên minh châu Âu từng nhập khẩu khoảng 40% nguồn khí đốt từ Nga. Tuy nhiên, khối liên minh đang dần tìm cách ngừng phụ thuộc vào năng lượng của xứ Bạch Dương. Kể từ sau khi cuộc xung đột ở Đông Âu nổ ra, Đức và Ý tìm được các nguồn cung cấp thay thế và tích trữ khí đốt. Dù vậy, mùa đông sắp tới có lẽ vẫn sẽ rất khó khăn cho các nước vì giá năng lượng cao ngất ngưởng, cũng nỗi lo bị ngắt điện. Ủy ban châu Âu đã đề xuất các biện pháp mới nhằm ổn định thị trường khí đốt châu Âu. Biện pháp mới được Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen
và các ủy viên châu Âu khác đưa ra tại Strasbourg, Pháp hôm 18 tháng 10. Trong đó, EU đề xuất các nước thành viên mua khí đốt chung và tạo ra tiêu chuẩn định giá khí tự nhiên hóa lỏng LNG. Bà von der Leyen cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc tiếp tục nỗ lực tiết kiệm khí đốt và đầu tư vào năng lượng tái tạo. Reuters cho biết, mục tiêu của việc các nước mua chung khí đốt là đảm bảo quốc gia đều có khả năng tiếp cận khí đốt một cách công bằng hơn và giá cũng có khả năng thấp hơn. Theo đó, các công ty sẽ gửi yêu cầu mua khí đốt của mình trên một nền tảng chung. Sau đó, những yêu cầu này sẽ được tổng hợp và nền tảng sẽ gợi ý các nhà cung cấp. Ủy ban châu Âu cũng đề xuất tạo ra một chuẩn giá mới cho LNG. Điều này được cho là sẽ phản ánh tốt hơn thực tế thị trường. Tiêu chuẩn định giá hiện tại không còn phù hợp với thị trường đang chuyển từ khí đốt được cung cấp qua đường ống sang LNG. Chúng tôi sẽ phát triển một tiêu chuẩn mới và đưa ra cơ chế để hạn chế giá khí đốt tăng quá cao trong thời gian chờ đợi. Bà von der Leyen đăng dòng tweet cho biết hôm 18 tháng 10. Lãnh đạo các thành viên EU dự kiến sẽ thảo luận về đề xuất này tại một hội nghị thượng đỉnh diễn ra trong tuần này. Đề xuất phải được hầu hết các thành viên EU thông qua trước khi có hiệu lực. Liên quan đến tình hình chính trị nước Anh, hôm 19 tháng 10, Thủ tướng Anh Liz Truss đã cam kết tăng quỹ lương hưu quốc gia để thích ứng với mức độ lạm phát, giữa bối cảnh mà nhà lãnh đạo đang đối mặt với hàng loạt lời kêu gọi từ chức từ các nhà lập pháp đối lập. Theo Reuters, nữ thủ tướng đang buộc phải tìm kiếm các khoản cắt giảm chi tiêu sâu sau khi chương trình kinh tế mà bà ban hành làm suy giảm niềm tin của các nhà đầu tư vào chính phủ Anh, khiến chi phí vay tăng cao. Trong khi đó, tân Bộ trưởng Tài chính Anh Jeremy Hunt do bà Truss bổ nhiệm đã đảo ngược các chính sách kinh tế của bà Truss hôm 17 tháng 10. Sau khi hàng loạt cam kết mà Thủ tướng đưa ra gần như bị xóa bỏ trước Quốc hội, lãnh đạo Đảng Lao động Keir Starmer đã chất vấn bà Truss là tại sao bà nên tiếp tục nắm quyền. Thủ tướng Truss đã trả lời rằng, tôi là một chiến binh chứ không phải là một kẻ bỏ cuộc. Ở diễn biến khác, trong bài phát biểu hàng ngày hôm 19 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân cho biết, Trung Quốc đã đóng vai trò tích cực quan trọng trong việc cải cách và phát triển hệ thống quản trị toàn cầu trong thập kỷ qua, đồng thời góp phần làm cho hệ thống này trở nên công bằng và hợp lý hơn. Theo Reuters đưa tin, cụ thể ông Uông nói rằng trong thập kỷ qua, Trung Quốc đã tham gia vào các hoạt động quản trị toàn cầu một cách sâu rộng. Trung Quốc là quốc gia kiên cường đấu tranh cho trật tự quốc tế hiện có. Chúng tôi luôn duy trì vững chắc hệ thống quốc tế với nòng cốt là Liên Hợp Quốc. Trật tự quốc tế được củng cố bởi luật pháp quốc tế và hệ thống thương mại đa phương, lấy Tổ chức Thương mại Thế giới làm trung tâm. Trong thập kỷ qua, Trung Quốc đã tăng đều đặn mức đóng góp vào ngân sách thường xuyên của Liên Hợp Quốc và trở thành nước đóng góp lớn thứ hai, ông Uông nói. Vị phát ngôn viên cũng nhấn mạnh, Trung Quốc là nước đóng góp tích cực cho hòa bình thế giới, cũng như góp phần ứng phó với các thách thức toàn cầu. Ông cũng nói rằng, Trung Quốc là một trong những quốc gia đầu tiên đáp ứng các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc. Chúng tôi đã đóng góp trung bình 38,6% vào tăng trưởng kinh tế thế giới trong thập kỷ qua, nhiều hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Bắc Kinh tham gia tích cực vào việc hòa giải các vấn đề căng thẳng tại một số điểm nóng, bao gồm vấn đề hạt nhân bán đảo Triều Tiên, vấn đề hạt nhân Iran và Afghanistan. Trung Quốc cử nhiều binh sĩ gìn giữ hòa bình hơn bất kỳ quốc gia nào khác trong số các thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an. Hồi tháng 9 vừa qua, siêu bão Ian đã đổ bộ vào Cuba, gây mất điện khắp cả nước và làm 3 người thiệt mạng. Hàng ngàn người khác đã rơi vào cảnh mất nhà mất cửa. Trước tình hình trên, chính quyền Cuba đã có lần hiếm hoi yêu cầu sự giúp đỡ của Mỹ và nhận được phản hồi tích cực từ Washington. Đại diện Nhà Trắng cho biết Hoa Kỳ đã đề nghị cấp khoản viện trợ 2 triệu đô la cho quốc gia Caribe. Chia sẻ trên trang Twitter ngày 18 tháng 10, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba ông Bruno Rodriguez đã bày tỏ cảm kích và gửi lời cảm ơn đến Mỹ. Ông cho biết thêm, khoản viện trợ sẽ được Hoa Kỳ chuyển cho Cuba thông qua Hội chữ thập đỏ quốc tế. Cuba là quốc gia thường xuyên chịu ảnh hưởng từ những cơn bão trên Đại Tây Dương. Năm 2008, 2 cơn bão từng càn quét vào Cuba khiến 7 người chết và gây ra 150 vụ sạt lở đất tại thủ đô Havana. Tại Venezuela, trận lụt theo sau những đợt mưa lớn như trút nước đã càn quét bang Aragua, miền trung đất nước. Sau khi nước rút, người dân đã bắt đầu tiến hành dọn rác và bùn, điện nước vẫn đang bị ngắt. Lũ lụt và bùn đất đã phá hủy nhiều ngôi nhà. Chia sẻ với Reuters hôm 19 tháng 10, bà Maria Cruz Vitel, 51 tuổi, buồn bã cho biết, bà đã mất tất cả. Gia đình tôi đã trắng tay. Quần áo tôi đang mặc là được cho, chúng tôi thực sự cần được giúp đỡ. Trước đó hôm 17 tháng 10, một trận mưa lớn đã khiến một con đập bị tràn, gây ra lũ lớn, cuốn theo đất đá, cây cối và bùn xuống một con đường chính tại El Castano, ở ngoại ô thành phố Maracay, khoảng 119 km về phía tây nam thủ đô Caracas. Các nhà chức trách cho biết, lũ lụt đã khiến ít nhất 3 người thiệt mạng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.